Chắc chú sống ở khu này lâu rồi đúng không ạ? Mới được 1 năm thôi. À vâng, chú thấy khu này ổn không chú? Nếu mà sống mà nghĩ rằng là mình sống cho bản thân mình kiểu như thế này, À vâng, tập tức là tập thành thể dục thể thao không khí, buổi tối có chỗ ngồi nghỉ thư giãn, cà phê cà pháo vân ấy, vâng, con cái có chỗ không gian để vui vẻ như này thì đây là điều tuyệt vời. dạ vâng, Tôi đã tìm ít nhất là cả 5 giờ chung cư khắp Hà Nội, ít nhất là rất hiếm. Những cái nơi nào mà được như này thì phải siêu đắt, dạ vâng, tức là phải đắt gấp 2 gấp 3, còn với 20 mấy triệu mét vuông thì không mua đâu được. vâng. Wherever we go, we'll always know. From the highest mountain to the bottom of the ocean, yeah. Our song is running like a river. Let the current take us there. Hello, xin chào mọi người. Hiện tại thì tôi đang có mặt tại dự án Moonberry Lane. Đây là một dự án của chủ đầu tư Capitaland Singapore. Đây là một dự án cũng đã được đi vào hoạt động bàn giao khá là nhiều năm rồi. Nhưng mà đây là một dự án mà có rất là nhiều tiện ích mà ra hôm nay sẽ cùng review xem là cái tiện ích nội khu của dự án này như nào để gọi là trải nghiệm và xem là có là một dự án nên mua không ở khu Hà Đông hay không. Chủ đầu tư của dự án là tập đoàn Capitaland của Singapore cùng phối hợp với công ty cổ phần đầu tư và phát triển hạ tầng Hoàng Thành. Capitaland thì có tới 40% sở hữu của chính phủ Singapore thông qua một cái tập đoàn, và đây là một trong những tập đoàn bất động sản hàng đầu của châu Á. Ở Việt Nam thì Capitaland đã hoàn thành tới 19 dự án gồm có khu đô thị compound và căn hộ dịch vụ tại 7 tỉnh thành phố. Một số dự án như chúng ta hay biết là The Vista Verde ở Sài Gòn hay là ở Hà Nội là nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay, đó là Moonberry Lane. Còn chủ đầu tư Hoàng Thành thì được thành lập 2004 và đây cũng là một chủ đầu tư rất là uy tín với nhiều dự án có vị trí cũng như là cái concept đặc biệt. Ví dụ như tòa Hoàng Thành Tower tại 114 Mai Hắc Đế mà có dịp tôi đã review một cái căn hộ duplex ở đấy. Nếu mà mọi người chưa xem thì có thể xem lại những video cũ. Và một dự án rất là đặc biệt mà khi phát hiện ra thì tôi cũng khá là bất ngờ là ngoài việc hợp tác với Capitaland ra thì Hoàng Thành còn phối hợp với Deja Park City để triển khai dự án Park City tại Hà Đông. Rồi, ok, đây là con đường này. Đây, con đường đây là con đường đằng sau của dự án nhé. Đằng sau của dự án. Ở Moonberry Lane thì nó sẽ có là 5 tòa nhà, 5 block tòa nhà. Tầm 1 này, tòa 2 hoặc là đi xuống cuối còn 3 tòa nữa. Còn và giữa những cái tòa chung cư thì chúng ta sẽ có những khu vực mà sân chơi trẻ em như thế này. Nó sẽ có một số tiện ích như là phòng chức năng, khu chơi bóng bàn, khu tiệc nướng ngoài trời, bể bơi này, sàn gỗ tròi nghỉ, rất nhiều thứ. Đây là trong này thì là có cái nhà trẻ này. Và nói về Moonberry Lane thì đây là một trong những cái dự án có rất là nhiều kỷ niệm của tôi thời mà còn làm ngân hàng. Tức là giai đoạn khoảng 2013, 2014 rồi còn làm nhân viên á, thì rất hay qua dự án này để trực dự án này, cùng ngồi với các bạn sale hay là tham dự cái lễ mở bán để bán hàng cũng như là cho những khách hàng mà mua căn hộ tại đây vay. Và đây là một trong những dự án mà ngay cả khi hồi đó tôi làm ngân hàng hay là bây giờ quay trở lại review thì tôi vẫn đánh giá đây là một trong những dự án rất là ấn tượng. Đây mọi người nhá, trước cái cửa của Moonberry Lane thì chúng ta sẽ có một cái tòa nhà hình cái kén này. Thì trước đây nó là cái văn phòng bán hàng của dự án này. Tôi nhớ là cái hồi mà tôi làm ngân hàng này rất hay đến đây để trực này, để cho vay những cái khách hàng mua căn hộ ở đây này. Đó. Kiến trúc rất là hay nhưng mà giờ là nó đã lâu rồi, không ai sử dụng fan gì rồi.
Và cái view đằng sau của Moonberryland nó rất là đẹp. Sẽ view ra cái khu Mẫu Lao, khu làng Việt Kiều Châu Âu. Đấy, mọi người thấy không? Còn hàng xóm của Moonberryland thì chúng ta sẽ có chung cư TSQ, làng Việt Kiều Châu Âu, của chủ đầu tư TSQ. Cái khu vườn đằng sau của Moonberryland nó rất là nhiều cây. Đúng là cái nét trong những cái khu đô thị được những cái chủ đầu tư của Singapore hoặc là Malaysia họ xây, rất ưu tiên những cái công viên cây xanh. Wow, trời ơi, vào đây rất là mát này. Những cái khu vườn này nó nằm ngay đằng sau và nằm giữa của những cái tòa chung cư. Đây, còn bên này là chúng ta sẽ có khu vườn nướng đằng sau vườn. Và nhà nào mà muốn hội họp, hội hè nướng ở đây thì sẽ đăng ký với ban quản lý. Mà chắc do dịch nên là những cái phần nướng này nó đã rất là cũ rồi. Do dịch ít người sử dụng ấy. Đó, cũ rồi. Và nướng mà view luôn ra hồ gọi là hồ Mẫu Lao. Mọi người có biết những cái tầng kia là gì không? Đây là những cái tầng mà để xe. Tầng để xe mà bên ngoài họ làm những cái trồng những cái cây rủ xuống rất là đẹp. Trông như nước ngoài vậy. 1, 2, 3, 4, 5 tầng. Rất là đẹp. Có một cái bức tượng này. Đấy, trường mầm non ngôi sao này. Đấy, đây. Trẻ con ở đây thì có thể cho vào đây học luôn này. Nói về Moonberryland thì đây là một tổ hợp 5 tòa căn hộ cao từ 27 đến 35 tầng. Thiết kế căn hộ tại đây thì gồm có 1 đến 3 phòng ngủ với diện tích tương đối là lớn. Nó kéo dài từ khoảng 80 đến 187 m². Như vậy thì nó sẽ phù hợp với những gia đình hoặc là những khách hàng nào mà muốn có một cái không gian căn hộ nó rộng. Và toàn bộ dự án được xây dựng thiết kế theo concept của Singapore, đúng với cái nguồn gốc của bên chủ đầu tư. Chào cô ạ. Thôi một tuần mình mình cắt cỏ mấy lần cô nhỉ? Một tuần ạ. Vâng, một tuần một lần ạ. Một tháng một lần ạ. Một tháng một lần đúng không ạ? Đấy, ở đây thì họ sẽ có lịch là một tháng họ sẽ cắt cỏ, dọn cỏ một lần. Nên là những cái cây xanh ở đây nó rất là ngăn nắp. Đây là cái khu bể bơi dành cho người lớn dành riêng cư dân của Moonberryland. Rất là đẹp đúng không mọi người? Đấy. Đây, logo của Moonberryland này. Khu bể bơi, phòng chức năng đó. Đằng tiếp thì chúng ta sẽ có sân golf này, sân cầu lông, sân bóng đá này. Đấy, còn ở dưới tầng 1 này chúng ta sẽ có cái siêu thị. Siêu thị như là đó, siêu thị đây, nhà thuốc này. Hiệu cắt tóc. Đi tiếp thì chúng ta sẽ có là sân, đây là sân tập gì đây. Đây, khoảnh sân để cho bọn trẻ con có thể ra đây chơi. Ở đây sân chơi golf này. Chơi golf, sân này hơi nhỏ. Có lỗ golf ở đây. Đấy, sân chơi golf và sân cầu lông. Đường đây rất là đẹp. Đường đây rất là mát. Rất nhiều cây cối. Đó. Đây có 2 sân cầu lông. Xen giữa các cái tòa nhà như cái thiết kế từ đầu khu đến bây giờ. Lối đi massage chân. Lối đi massage chân. Đây. Sẽ có những cái viên sỏi họ sẽ sắp xếp ở đây. Đây, viên sỏi sắp xếp ở đây để khi mà chúng ta đi bằng chân đất, chân chúng ta sẽ được massage. Rất là đẹp đúng không mọi người? Đi sân. Ở đây. Đây có những cái máy tập cho này như thế này. Tập họ đọc sách, tập yoga, nói về họ là ok. Ok. Để ngắm vườn. Đằng sau nữa thì chúng ta sẽ có, đây là cái tòa cuối cùng rồi. Ta sẽ có những cái bàn chơi cờ ở đây. Bàn chơi cờ ở đây thì có cả cờ tướng này, hay là cờ vua. Nó khá là giống với bàn chơi cờ khổng lồ của Vinhome Smart City. Như mọi người đã xem cái video trước review của tôi ấy. Khá giống Smart City. Chỗ để xe để lên các tòa nhà đây. Và đây chúng ta sẽ có một sân bóng rổ, sân bóng đa năng.
Đây chơi ô ăn quan này, hay chơi nhảy lò cò này, bọn trẻ con này, hay phết. Đó. Còn đối diện bên kia thì chúng ta có dự án Season Avenue. Đấy, nếu mà mọi người muốn tôi review luôn Season Avenue thì comment bên dưới nhé. Comment để hôm tới tôi sẽ qua Season Avenue xem là so sánh hai cái khu Moonberry Lane với khu Season Avenue thì nó khác nhau cái gì. Tại vì nó rất là gần nhau. Ở đây để tôi hỏi chú để xem phí dịch vụ ở đây bao nhiêu. Chú ơi, con hỏi là phí dịch vụ ở cái khu này bao tiền một tháng hả chú nhỉ? Phí dịch vụ là một 10.000 10.000 ạ. 1 mét vuông cộng với VAT thì 11.000 mét vuông Một tháng ạ? một tháng. Nhà mình là 130 mấy mét vuông thì hết khoảng 1,4 triệu bao nhiêu đấy. À vâng. Một tháng. Thì Nhưng mà bù lại thì bể bơi, phòng gym dạ. có 100.000 một tháng thôi. À ui, rẻ thế hả chú? Đấy, Vâng. nó bù lại cái đó. Thế thì coi như gần như là miễn phí chú nhỉ? Xe máy có mấy chục nghìn thôi, 40.000 thì là 40.000 thì À vâng, thế ô tô là mấy? Ô tô thì không có chỗ đỗ đâu. À. Ô tô bây giờ phải đợi hàng trăm người nữa mới có chỗ đỗ. Ô tô thì những cư dân về sau là phải gửi ngoài hết chú? Phải đợi xếp hàng, bao giờ có chỗ trống ra nhưng mình không nghĩ là không xếp được đâu, ít nhất phải 100 xe đã đợi. Vâng, cháu cảm ơn chú. Và chắc chú sống ở khu này lâu rồi đúng không ạ? Mới được 1 năm thôi. À vâng, chú thấy khu này ổn không chú? Cháu đánh giá về điểm gì? Cháu đánh giá về cái chất lượng những cái dịch vụ nội khu ấy. Sinh hoạt của cháu, ví dụ như là cháu mà thường xuyên hoạt động, đi lại nhanh Vâng. thì có thể Có trẻ con. ví dụ như là thang máy có thể nó hơi chậm một chút. Dạ. Bởi vì là cái thang máy ít hơn so với số lượng cư dân. À dạ vâng. Chỗ đỗ xe ô tô có thể bất tiện. À vâng. Nhưng mà nếu mà sống mà nghĩ rằng là mình sống cho bản thân mình kiểu như thế này, À vâng, tức là tập thành thể dục thể thao không khí, buổi tối có chỗ ngồi nghỉ thư giãn, cà phê cà pháo vân ấy, vâng. con cái có chỗ không gian để vui vẻ như này thì đây là tuyệt vời. Dạ vâng. Tôi đã tìm ít nhất là cả 5 giờ chung cư khắp Hà Nội, ít nhất là rất hiếm. Những cái nơi nào mà được như này thì phải siêu đắt. Dạ vâng. Tức là phải đắt gấp 2, gấp 3, còn với 20 mấy triệu mét vuông thì không mua đâu được. Vâng, cái này bây giờ khoảng 20 mấy triệu một chú nhỉ? Chắc là khoảng tầm gần 30 đúng không chú? Không đến. À. Không đến. Tại vì cháu làm một cái kênh YouTube về review chất lượng của các cái khu chung cư ấy. Thì đây cũng là một cái khu mà cháu thấy lần đầu tiên mà có nhiều tiện ích mà cây xanh nó nhiều như thế này. Và nó cái tiền mình đóng hàng tháng đấy thực ra là để người ta chăm chút, nó đi cho không thấy được. Vâng. Chăm từng cái lá cây. Dạ vâng. Tất cả này. Thế cháu hỏi chị dọn thì chị bảo là cắt hàng tháng luôn. Ngày nào cũng làm. Vâng. Ngày nào cũng làm. Một chút nước mưa, một chút lá rụng họ đã đi. Vâng. Thích nhờ chú nhỉ? Thì không chừng ấy tiền mình nghĩ là xứng đáng. Dạ vâng. Xứng đáng là... Vâng, thế cháu cảm ơn chú ạ. Vâng, cháu xin phép ạ. Dạ vâng. Với dự án này thì có một số điểm tôi thích. Đầu tiên là về phần mức giá. Giá ở đây thì giao dịch hiện tại trên thị trường chuyển nhượng lại khoảng tầm 27 đến 30 triệu đồng mỗi mét vuông. Như vậy thì chúng ta chỉ cần hơn 3 tỷ là có thể sở hữu được một căn khá là rộng ở đây rồi. Về giá này mà nó so với một số khu chung cư tại Lê Văn Lương thì nó xa hơn khoảng 2 đến 3 cây, nhưng mà tiết kiệm được cho mọi người rất là nhiều. Điểm thứ hai mình thích ở đây là cái môi trường sống. Môi trường sống thực sự là tuyệt vời với rất là nhiều cây xanh và tiện ích nội khu. Mọi người tưởng tượng là nếu mà chúng ta ở đây mà buổi tối chúng ta có thể xuống sảnh, xuống sân chơi, đi dạo, nói chuyện với vợ hoặc là ngắm các con chơi đùa thì nó rất là vui đúng không? Nó sẽ ổn hơn rất là nhiều những cái khu chung cư mà không có những cái khoảng không gian như vậy. Và sau khi đi review cũng như là ngày xưa mà cái tập khách hàng mà tôi hay tài trợ ấy, thì tôi nhận ra là cái dân cư ở cái khu dự án này họ thực sự là thân thiện và có một cái mức dân trí rất là cao. Đấy mọi người ạ, đây tôi vừa review một cái chú cư dân ở dự án này. Phải nói là chú ấy review rất là tốt về khu này, ngoại trừ là cái thang máy nó hơi chậm một chút, bởi vì cái lượng cư dân so với lượng thang máy có sẵn thì nó sẽ hơi nhiều. Cái thứ hai là ô tô cho những cái cư dân mới về đây thì không có chỗ đỗ và phải xếp lốt, mà xếp lốt đấy thì rất là lâu. Đấy là hai nhược điểm của khu này thôi. Còn so với cái giá này gần 30 triệu, 20 mấy triệu, chú bảo 20 mấy triệu, thì đây là một trong những khu mà chú ấy tìm rất là lâu để tìm thấy một cái khu mà nó có nhiều cái đấy, trẻ con chơi ba tanh sướng chưa, nó tuyệt vời như này. Những điểm tôi không thích thì nó có khoảng 2 điểm. Điểm thứ nhất là cái mật độ thang máy đông, tức là mọi người sẽ có hiện tượng là phải chờ thang máy vào những cái khung giờ cao điểm.
Còn điểm tôi không thích thứ hai là những khách hàng hiện tại nếu mà mua lại ấy, thì sẽ không còn lốt để xe ở trong cái khu chung cư này nữa, mà mọi người sẽ phải để xe ra ngoài. Mặc dù là những cái bãi để xe bên ngoài thì tôi quan sát là nó cũng khá là gần thôi, nhưng mà dù sao khi mà chúng ta ở chung cư mà chúng ta phải để xe ra ngoài thì rất là bất tiện, nhất là những phân khu chung cư mà có cảm giác nó rất là ổn về dịch vụ cao cấp như thế này. Túm lại là những khách hàng mà phù hợp với dự án này là gì? Thì theo quan điểm của tôi, nó sẽ phù hợp được với những gia đình mà có con nhỏ hoặc là có nhiều hoạt động liên quan đến bên ngoài, tức là mọi người thích thể thao, thích giải trí, thích đi dạo, tóm lại là thích vận động bên ngoài, thì những cái dự án mà có khoảng sân công viên, nội khu, trò chơi hoặc là bể bơi các thứ như ở đây thì rất là tuyệt vời. Một cái điểm nữa là do những cái căn hộ tại đây nó thiết kế với diện tích khoảng nó rất là rộng, nên là nó sẽ phù hợp với những người nào mà có dư giả tài chính và muốn có một không gian ở thật sự là rộng rãi. Nó sẽ không phù hợp với những người mà có tài chính thấp và muốn có một cái khu như này. Nếu mà mọi người có tài chính thấp mà muốn có những cái khu tiện ích nội khu này thì có thể chọn những cái dự án mà có diện tích nhỏ hơn một chút, ví dụ như là 45m hoặc là 60m, một căn 2 ngủ, thì tổng cái số tiền bỏ ra để mua một căn hộ nó sẽ rẻ hơn. Ví dụ như là Vinhome Smart City hoặc là một số dự án mà có thiết kế khoảng tầm từ 2018 trở lại đây thì có những cái căn thiết kế rất là nhỏ. Rồi, nếu mà mọi người muốn House TV review những cái khu dự án, khu đô thị khác thì nhớ comment ở bên dưới. Xin chào và hẹn gặp lại ở những số video tiếp theo. Bye!